World Cup 2026 sẽ có 16 sân vận động trải dài trên 3 quốc gia gồm Mỹ, Canada và Mexico. Trong số đó có một sân sở hữu đặc điểm vô cùng đặc biệt mà không sân nào khác có thể sánh được. Đó là sân vận động Estadio Azteca tại thủ đô Mexico City. Điều khiến sân này nổi tiếng không chỉ vì quy mô khổng lồ hay lịch sử hào hùng mà còn bởi vị trí của nó nằm ở độ cao khoảng 2.240m so với mực nước biển. Hình dung như thế này, đỉnh núi Ba Vì cao chưa đầy 1.300m, đỉnh Tam Đảo chưa đầy 1.600m, Sapa thì nằm ở độ cao khoảng 1.500m, tức là sân Azteca còn cao hơn cả Sapa đến khoảng 700m. Nếu đặt sân vận động này tại Việt Nam, có lẽ nó sẽ nằm lơ lửng đâu đó giữa các dãy núi Tây Bắc. Đây cũng là một trong những sân vận động tổ chức World Cup nằm ở độ cao lớn nhất trong lịch sử của giải đấu. Một trong những sân ở độ cao lớn nhất thôi, bởi vì bây giờ thì FIFA cũng đã điều chỉnh rồi. Ngày xưa World Cup còn tổ chức tại Mexico ở những kỳ trước, ví dụ như năm 1986 thì còn khắc nghiệt hơn nhiều người tưởng. Ngoài Azteca, FIFA còn sử dụng sân Toluca nằm ở độ cao gần 2.700m. Và các báo cáo thời đó cho biết sân Toluca là địa điểm có độ cao lớn nhất giải đấu, còn Mexico City có độ cao khoảng 2.250m. Chính vì vậy, mỗi khi World Cup đến với Mexico, các đội bóng không chỉ phải đối đầu với đối thủ trên sân mà còn phải chiến đấu với một đối thủ vô hình mang tên độ cao. Vậy một sân vận động ở độ cao lớn như vậy ảnh hưởng như thế nào tới khả năng chơi bóng của các cầu thủ? Quả bóng có bay khác đi hay không? Và sân vận động này còn nắm giữ những kỷ lục nào? Sân này nằm ở thủ đô, là sân nhà của câu lạc bộ Club America cũng như đội tuyển quốc gia Mexico. Sân này có tên gọi là Azteca để nhớ đến di sản Aztec của thành phố Mexico. Tên Azteca xuất phát từ nền văn minh Aztec, một trong những đế chế hùng mạnh nhất của châu Mỹ trước khi người Tây Ban Nha đến. Thủ đô của người Aztec chính là thành phố Tenochtitlan, được xây dựng ngay trên vị trí của Mexico City ngày nay. Khi sân vận động được xây dựng vào thập niên 1960, người Mexico muốn đặt một cái tên mang đậm bản sắc dân tộc và gợi nhớ đến thời kỳ huy hoàng của tổ tiên, nên chọn cái tên Estadio Azteca, nghĩa là sân vận động Aztec. Có thể hiểu đơn giản, đây giống như việc Việt Nam xây một sân vận động khổng lồ rồi đặt tên là sân vận động Hùng Vương để tôn vinh một nền văn hóa cổ nổi tiếng trong lịch sử dân tộc. Vì vậy, Azteca không phải là tên một địa danh hay nhà tài trợ, mà là một lời nhắc nhở về cội nguồn lịch sử và niềm tự hào của Mexico. Nói đến quy mô, Azteca thuộc nhóm sân vận động huyền thoại của bóng đá thế giới. Sân được khánh thành vào năm 1966, sau nhiều lần cải tạo, sức chứa hiện nay dao động khoảng 83.000 cho đến 87.000 khán giả, tùy vào cấu hình của sự kiện. Với sức chứa này, đây là một trong những sân vận động lớn nhất ở Mỹ Latin và là sân vận động bóng đá cũng thuộc nhóm lớn ở trên thế giới. Được coi là một trong những sân vận động nổi tiếng và mang tính biểu tượng bởi vì lịch sử của nó nữa. Đây là sân vận động đầu tiên từng tổ chức 2 trận chung kết FIFA World Cup. Trận chung kết năm 1970, nơi Brazil đánh bại Ý 4-1 và trận chung kết năm 1986, nơi Argentina đánh bại Tây Đức 3-2. Sân vận động này cũng là nơi diễn ra trận tứ kết năm 1986 giữa Anh và Argentina. Trong đó, Diego Armando Maradona đã ghi bàn thắng nổi tiếng mang tên bàn tay của Chúa và bàn thắng của thế kỷ. Estadio Azteca là sân vận động bóng đá duy nhất trên thế giới có cả Pele năm 1970 và Diego Maradona vô địch FIFA World Cup. Cả hai đều được coi là những cầu thủ bóng đá vĩ đại nhất mọi thời đại. Và World Cup 2026 cũng sẽ giúp Azteca đi vào lịch sử một lần nữa khi trở thành sân đầu tiên tổ chức các trận đấu World Cup ở 3 kỳ khác nhau: 1970, 1986 và 2026. Ngoài ra, giải bóng bầu dục quốc gia của Mỹ NFL còn tổ chức một trận đấu tại sân vận động Azteca mỗi mùa giải như một phần của chuỗi các sự kiện quốc tế. Chúng ta đã biết về tính lịch sử của sân vận động này, giờ hãy đi sâu hơn về độ cao của nó. Nhiều người thường nghĩ rằng cầu thủ chuyên nghiệp thì đá ở đâu cũng như nhau, sân nào cũng là sân cỏ, bóng nào cũng là bóng tròn, khoảng cách khung thành nào cũng vẫn vậy. Nhưng thực tế hoàn toàn không phải là như vậy. Khi các cầu thủ bước vào sân Azteca tại Mexico City, họ không chỉ đối đầu với một đối thủ bên kia chiến tuyến, mà còn phải đối mặt với đối thủ vô hình mang tên độ cao. Nằm ở độ cao khoảng 2.240m so với mực nước biển, Mexico City là một trong những thủ đô cao nhất trên thế giới. Ở độ cao này, không khí loãng hơn đáng kể. Phổi vẫn phải hít vào cùng một lượng không khí như bình thường, nhưng lượng oxy đưa vào máu thì lại thấp hơn. Điều đó khiến cơ thể phải làm việc vất vả hơn để duy trì hoạt động. Hệ quả xuất hiện gần như ngay lập tức với những cầu thủ không quen sống ở vùng cao. Tim phải đập nhanh hơn để bơm máu đi khắp cơ thể, nhịp thở tăng mạnh để cố gắng lấy thêm oxy, các cơ bắp nhanh chóng rơi vào trạng thái mệt mỏi và tích tụ axit lactic.
Nhiều cầu thủ từng mô tả cảm giác thi đấu ở Mexico giống như vừa chạy vừa phải thở qua một chiếc khẩu trang dày. Chính vì thế, Mexico từ lâu được xem là một trong những đội tuyển có lợi thế sân nhà đáng sợ trên thế giới. Người dân nước này sống quanh năm ở độ cao hơn 2.000m nên cơ thể đã thích nghi từ nhỏ. Họ có khả năng vận chuyển oxy hiệu quả hơn, số lượng hồng cầu trong máu thường cao hơn người sống ở vùng đồng bằng hoặc ven biển. Trong khi đó, các đội tuyển không ở khu vực này thường chỉ có vài ngày để làm quen với điều kiện thi đấu. Không ít nghiên cứu thể thao cho thấy hiệu suất vận động có thể giảm đáng kể khi thi đấu ở độ cao trên 2.000m nếu cơ thể chưa thích nghi hoàn toàn. Điều thú vị là không chỉ con người bị ảnh hưởng mà ngay cả quả bóng cũng thay đổi. Khi không khí loãng hơn, lực cản tác động lên bóng sẽ giảm xuống. Kết quả là bóng bay nhanh hơn, xa hơn và khó đoán hơn. Những cú sút xa trở nên nguy hiểm hơn rất nhiều. Các cú đá phạt có thể tạo ra quỹ đạo bất thường khiến thủ môn gặp khó khăn trong việc phán đoán. Nhiều thủ môn quốc tế từng thừa nhận rằng bắt bóng ở Mexico mang lại cảm giác như đang chơi một môn thể thao khác. Tác động của độ cao cũng đã được cảm nhận rõ, không phải là đến năm nay người ta mới cảnh báo, mà là từ những kỳ World Cup trước 1970 và 1986. Năm 1970, nhiều đội tuyển châu Âu liên tục phàn nàn về việc cơ thể chống sức nhanh hơn dự kiến. Khi đó khoa học thể thao còn khá sơ khai nên phần lớn các đội phải tự mày mò cách thích nghi bằng kinh nghiệm. Đến năm 1986, các bác sĩ thể thao và chuyên gia thể lực đã có nhiều kiến thức hơn, nhưng độ cao vẫn là chủ đề được nhắc tới hàng ngày. Các đội bóng phải điều chỉnh giáo án luyện tập, theo dõi nhịp tim và lượng oxy trong máu cầu thủ sát sao hơn. Không ít huấn luyện viên xem việc thích nghi với độ cao là nhiệm vụ quan trọng, chẳng kém gì nghiên cứu chiến thuật của đối thủ. Kể từ đó, thủ đô Mexico của đất nước này đã trở thành một trong những phòng thí nghiệm tự nhiên nổi tiếng nhất của thế giới thể thao. Không chỉ bóng đá, các môn như điền kinh, đạp xe, marathon đều từng nghiên cứu rất sâu về tác động của môi trường này. Với World Cup 2026, câu chuyện ấy sẽ tiếp tục lặp lại. Trong lịch sử, nhiều đội tuyển đã áp dụng những phương pháp rất đặc biệt để làm quen với môi trường thiếu oxy. Nổi tiếng nhất là mô hình sống trên cao, tập dưới thấp. Thay vì phải đưa cả đội lên núi nhiều tuần, các cầu thủ sẽ ngủ trong những chiếc lều hoặc những phòng đặc biệt có lượng oxy thấp hơn bình thường và tương ứng với độ cao kia. Nhìn bên ngoài nó giống một chiếc lều cao su khổng lồ đặt trên giường ngủ. Hệ thống máy móc sẽ giảm nồng độ oxy bên trong, mô phỏng cảm giác đang sống ở độ cao từ 2.000 đến 3.000m. Trong khi ngủ, cơ thể nghĩ rằng mình đang ở vùng núi cao và bắt đầu sản sinh thêm hồng cầu để vận chuyển oxy hiệu quả hơn. Ngày xưa thì đội tuyển Italia từng được nhắc đến nhiều khi áp dụng các công nghệ kiểu này trong quá trình chuẩn bị cho những giải đấu lớn. Nhưng giờ thì World Cup đã vắng bóng họ rồi. Không chỉ Italia, nhiều đội tuyển quốc gia, câu lạc bộ hàng đầu châu Âu, các tay đua xe đạp và vận động viên Olympic cũng sử dụng phương pháp tương tự. Đây được xem là cách tiết kiệm thời gian hơn rất nhiều so với việc phải đưa cả đội lên vùng núi tập huấn hàng tháng trời. Ngoài lều oxy, nhiều đội bóng còn lựa chọn đến địa điểm thi đấu trước 2 đến 3 tuần để cơ thể thích nghi tự nhiên. Các bác sĩ thể thao sẽ theo dõi nhịp tim, lượng oxy trong máu, chất lượng giấc ngủ và khả năng phục hồi của từng cầu thủ. Ngày nay, việc chuẩn bị cho một trận đấu ở độ cao hơn 2.000m đã trở thành một ngành khoa học thực thụ. Bởi vì ở đẳng cấp World Cup, chỉ cần cầu thủ chậm hơn đối phương một phần rất ngắn của giây vì thiếu oxy cũng có thể khiến cả đội phải trả giá bằng một bàn thua hoặc thậm chí là bị loại khỏi giải đấu. Vậy có sân vận động nào cao hơn sân Azteca hay không? Nếu chỉ xét các sân vận động từng hoặc đang tổ chức World Cup thì Azteca đã thuộc nhóm cao nhất lịch sử. Tuy nhiên, nếu xét toàn bộ các sân bóng đá trên thế giới thì vẫn còn nhiều sân nằm cao hơn đáng kể. Nổi tiếng nhất là các sân ở Bolivia, các đội đá vòng loại World Cup mà đến Bolivia thì đều là phải nôn khan. Đặc biệt là sân Hernando Siles tại thành phố La Paz, nằm ở độ cao khoảng 3.650m so với mực nước biển. Con số này cao hơn Azteca tới hơn 1.400m. Ở độ cao đó, không khí loãng đến mức nhiều cầu thủ mô tả rằng chỉ cần chạy vài chục mét đã cảm thấy hụt hơi dữ dội. Chính vì điều kiện khắc nghiệt như vậy nên mỗi khi các đội tuyển Nam Mỹ phải hành quân đến Bolivia, đó luôn được xem là một trong những chuyến làm khách khó khăn nhất ở trên thế giới. Tuy nhiên, những sân siêu cao như ở Bolivia không nằm trong danh sách đăng cai World Cup 2026. Trong số 16 sân được FIFA lựa chọn tại Mỹ, Canada và Mexico, Azteca với độ cao khoảng 2.240m so với mực nước biển vẫn là sân cao nhất. Phần lớn các sân còn lại nằm ở gần mực nước biển hoặc dưới 1.000m, khiến Azteca trở thành trường hợp gần như độc nhất của giải đấu. Điều đó có nghĩa là nhiều đội tuyển sẽ phải đối mặt với một thử thách mà họ không gặp ở bất kỳ địa điểm nào khác trong hành trình World Cup. World Cup 2026 vì thế có thể chứng kiến những câu chuyện rất thú vị. Giải đấu lần đầu tiên có tới 48 đội tuyển tham dự, trong đó có nhiều đội chưa từng thi đấu tại Mexico City. Một số ngôi sao quen đá tại các giải đấu châu Âu có thể bất ngờ trước cảm giác bị nặng chân và hụt hơi hơn bình thường.
Các huấn luyện viên sẽ phải tính toán kỹ hơn về thể lực, thời điểm thay người và kế hoạch thích nghi trước trận đấu. Trong một giải đấu mà khoảng cách giữa thắng và thua đôi khi chỉ là khoảnh khắc, độ cao 2.240m của Azteca hoàn toàn có thể trở thành yếu tố tạo ra những bất ngờ tại World Cup. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.